sân khấu FVU, nuôi dưỡng cảm hứng và niềm say mê âm nhạc của tôi. May mắn bén duyên với F-Shop như một định mệnh của cuộc đời. Tôi đến F-Shop một cách thật tự nhiên. 6 năm dài, đủ để người ta yêu, chia tay và quên một mối tình. Nhưng cũng chỉ vì là F-Shop quá hoàn hảo, quá thân thương mà tôi yêu mãi cho đến tận bây giờ. Anh chị em đồng nghiệp cùng công ty ưu ái và yêu mến gọi tôi với cái tên Nam Bông, để rồi từ đó cái nickname ấy theo tôi trong suốt hành trình gắn bó với F-Shop. Với F-Shop, không thể không nhắc tới F-View, mà nhắc tới F-View thì mỗi người sẽ có những cảm nhận của riêng mình rất khác nhau. Với tôi, đặc biệt hơn thế nữa, F-View không chỉ là đồng nghiệp, là không gian xanh làm việc tuyệt đẹp như một khu resort thu nhỏ, mà còn là nơi nuôi dưỡng những cảm hứng và niềm đam mê âm nhạc của tôi trong suốt 6 năm qua. Vừa đi làm công ăn lương, lại vừa được đi hát kiếm tiền, tôi thực sự đã được sống trọn vẹn từng phút giây. Tuần trai nào ở làng mà chẳng có nước mắt của tôi, event nào cần ca sĩ, chúng tôi đều đáp ứng được hết. Từ bé cho đến lớn, từ nhạc trẻ cho đến nhạc vàng, thậm chí là cả rock nữa. Chuỗi hình ảnh dưới đây là những chặng đường mà tôi đã đi qua. Hôm nay ngồi ôn lại những kỷ niệm. Sân khấu FVU hay người làm phần mềm như chúng tôi vẫn gọi thân thương với cái tên làng phần mềm F-Shop mãi là sân khấu đẹp nhất, nhiều cảm xúc nhất trong suốt những năm tháng tuổi trẻ mà tôi thực sự tự hào khi đã được đóng góp một phần bé nhỏ của mình cho sự phát triển của F-Shop. Mãi tự hào là người FPT. Mặt trời thức dậy, mẹ lên dãy, em đến trường cùng đàn chim hòa vang tiếng hát. Hạt sương long lanh nhẹ thắm trên vai, nụ hoa xinh tươi luôn hé môi cười, đưa em vào đời đẹp những ước mơ, đưa em vào đời đẹp những ước mơ.